Hello anh em, mình là Sói. Chào mừng anh em đã quay lại với chuyên mục StarCraft của Maximon Gaming. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một đứa con cưng của Blizzard, người có sức mạnh tâm linh ngoại cảm mạnh thứ hai trong các Terran. Một sát thủ tài giỏi của Dominion, đồng thời còn là kẻ giết người số 1, Nova Terra. Cô gái nóng bỏng này suýt thì có một tựa game dành riêng cho cô. Một game bắn súng góc nhìn thứ nhất có tên là StarCraft Ghost. Nhưng sau 12 năm phát triển, nó đã bị Blizzard hủy bỏ. Vì thế, phần lớn câu chuyện của Nova được kể trong sách và truyện tranh. Trước khi bắt đầu, Maximon có một câu hỏi dành cho anh em đây. Nếu sức mạnh ngoại cảm của Nova chỉ xếp thứ hai, vậy ai mới là người xếp thứ nhất? Ai biết thì nhanh tay trả lời để lên top nha. Còn giờ thì bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nào. Cô nàng Nova Malem ngọt nước có tên thật là November Annabella Terra. Cô được sinh ra trong gia đình quý tộc Terra thuộc liên bang Terran tại Tarsonis. Đây là một trong những gia tộc lâu đời nắm giữ quyền lực trong chính phủ liên bang. Tuy mang tiếng là dân chủ, nhưng các gia tộc giàu có này mới là những người nắm quyền thực sự. Họ vốn xuất thân từ hàng ngũ những điều hành viên của siêu mẫu hạm vận chuyển người Terran tới khu vực này. Do vậy, quá hiển nhiên khi Nova được nuôi dưỡng trong sự giàu có và xa hoa, không thiếu bất cứ thứ gì. Ngay từ khi còn nhỏ, cha mẹ của Nova đã nhận ra việc con gái cưng của họ có năng lực ngoại cảm. Nhưng thay vì đưa cô bé tham gia chương trình Ghost, một chương trình đào tạo bắt buộc dành cho những người có khả năng tâm linh, cha mẹ Nova lại tìm cách để che giấu cô. Họ nói với cô bé rằng cô không có sức mạnh gì cả. Nhưng làm sao có thể che giấu được khi những người sở hữu sức mạnh này có thể đọc được cảm xúc của người khác? Vào năm Nova 15 tuổi, liên bang Terran đang rơi vào tình trạng sắp toàn đến nơi. Trước mắt họ là cuộc chiến với The Swarm và đế chế Protoss. Còn phía sau lại phải đối mặt với quân cách mạng những đứa con của Khorhal dưới sự hỗ trợ của Jim Raynor và Sarah Kerrigan. Quân cách mạng giành được chiến thắng này đến chiến thắng khác. Quá lo lắng, nhiều gia đình quý tộc bao gồm cả gia đình Terra đã quyết định chuyển con cái của họ đến những nơi an toàn bên ngoài Tarsonis. Nova sẽ được gửi đến cho một người khác chăm sóc. Nhưng ngay trước khi cô bé lên tàu, khả năng ngoại cảm của cô bỗng cảm nhận được điều gì đó không ổn tại tòa nhà chọc chơi của gia đình Terra. Cô liền quay trở lại và chứng kiến ngôi nhà của mình đang bị tấn công bởi một nhóm nổi dậy. Chúng tàn sát gia đình cô. Khi chúng chuẩn bị bắn, sự căng thẳng tinh thần đã khai phóng toàn bộ sức mạnh tâm linh của Nova. Cô bùng nổ một làn sóng năng lượng psionic được gọi là My Blast, giết chết 382 người, gồm cả khủng bố lẫn thành viên trong gia đình. Vì quá hoảng sợ, Nova đã bỏ chạy xuống những con đường trong thành phố Tarsonis. Cô bé lạc đường đến Gutter, khu ổ chuột đầy rẫy tội phạm của thành phố Tarsonis, và bị hai thằng ấu dâm bắt giữ. Tuy nhiên, Nova treo ngược chúng lên không trung bằng khả năng tâm linh telekinesis. Điều này đã thu hút sự chú ý của một gã tội phạm tên là Fagan. Hắn ta muốn tìm cách sử dụng Nova như một công cụ để phục vụ cho những mục đích xấu xa của hắn. Fagan liền bắt lấy cô gái nhỏ và đưa cô về hang ổ. Sau đó, hắn đánh cắp một thiết bị có tên là tấm chắn Psi từ quân đội liên bang. Nhờ nó, hắn có thể chặn được sức mạnh psionic và khả năng đọc suy nghĩ của Nova. Hắn còn dùng thứ đó để tra tấn, dùng sự đau đớn nhằm ép buộc cô bé nghe lời hắn. Nhưng Fagan không phải người duy nhất muốn sở hữu Nova. Khi cô bé giải phóng sức mạnh tâm linh của mình trên tòa nhà của gia đình Terra, nó đã thu hút sự chú ý của chương trình Ghost. Nova trở thành ưu tiên cần phải tìm kiếm, bởi vì chưa một ai từng nhìn thấy một nguồn năng lượng psionic mạnh mẽ đến như vậy, ngoại trừ Sarah Kerrigan. Họ cử một Runner đi tìm cô bé. Gã này tên là Malcolm Kellachian. Sau khi quan sát và thu hẹp phạm vi, anh đoán rằng cô bé đang ở đâu đó tại Gutter. Mặc kệ cuộc chiến căng thẳng với quân cách mạng, sư đoàn tinh nhuệ Marine 22, còn được biết đến là The Annihilator, những kẻ hủy diệt, được lệnh bỏ qua cuộc chiến để tập trung về Gutter. Đợt càn quét của sư đoàn này kết thúc nhanh chóng. Fagan cùng tay chân dễ dàng bị tiêu diệt. Sau đó, Kellachian cho phép Nova đọc suy nghĩ của mình để chứng minh rằng anh đến để giúp đỡ. Đồng thời, việc xóa ký ức có thể xóa bỏ rất nhiều tổn thương cô bé đang gánh chịu. Không lâu sau, khi đội quân những đứa con của Khorhal lắp các thiết bị phát sai trên hành tinh, nó đã thu hút hàng tỷ quân dệt tấn công Tarsonis và quấy nát hành tinh này. Với sự biến mất của Tarsonis, liên bang Terran cũng sụp đổ. Tổ chức những đứa con của Khorhal đã cải tổ các quốc gia Terran khác nằm rải rác thành một thể thống trị mới, gọi là Terran Dominion.
Còn cô bé Nova lúc này đang trải qua quá trình đào tạo tại học viện Ghost. Tính tự lập cô bé học được trong khoảng thời gian tại Gutter khiến cô trở thành gánh nặng trong các nhiệm vụ theo nhóm. Trong một chuyến đi tập trận, Nova cảm nhận được một tín hiệu cầu cứu. Cô tìm ra những người vô gia cư, vốn là những đứa trẻ thuộc gia đình quý tộc năm xưa, những người bạn cũ của Nova. Họ đang bị tấn công bởi dệt. Nova thuyết phục thủy thủ đoàn của tàu tuần dương can thiệp, dẫn đến giao tranh với dệt, đẩy lui chúng khỏi khu trú ẩn và cố gắng thoát khỏi hành tinh. Nhưng thủy thủ đoàn cũng nhận lấy thương vong nặng nề. Hóa ra Arcturus Mens, hoàng đế của Dominion hiện tại, đã đứng sau cuộc tấn công của loài dệt vào các khu trú ẩn, nhằm loại bỏ những người cuối cùng trong các gia đình quý tộc không thuộc quyền kiểm soát của ông ta. Mens xử tử tất cả những đứa trẻ, và những Ghost tham gia kế hoạch này cũng đều bị xóa sạch trí nhớ. Tuy nhiên, những tổn thương về tinh thần của Gabriel Tost, một đồng đội của Nova, vô tình giúp anh ta miễn nhiễm với quá trình xóa ký ức. Mặc dù đã biết về sự tàn bạo và dối trá của Dominion, Tost quyết định giữ kín chuyện này trước các đồng đội. Tost từ bỏ chương trình Ghost và đào ngũ đến hành tinh Tirador 9, nơi anh gặp một Ghost phản bội khác cũng đang tìm cách đánh bại Dominion. Còn Nova và những người còn lại vẫn tiếp tục quá trình đào tạo và tốt nghiệp chương trình Ghost một cách xuất sắc chỉ trong 2 năm rưỡi. Arcturus Mens bắt đầu quan tâm đến Nova. Hắn giao cho cô một nhiệm vụ cuối cùng trước khi xóa sạch ký ức về quá khứ đau thương như cô mong muốn. Cô phải giết Cliff Nadanner và những kẻ khủng bố còn sống có liên quan đến việc sát hại gia đình cô. Dĩ nhiên, Nova dễ dàng hoàn thành nó một cách tàn bạo để trả thù cho sự dày vò cô đã trải qua. Những ký ức đau thương về gia đình và sự tra tấn trong Gutter của Nova sau đó được xóa sạch, chỉ còn lại quá trình cô được huấn luyện thành Ghost. Từ đó, Nova trở thành sát thủ riêng cho Arcturus Mens. Cô hoàn thành hết nhiệm vụ này đến nhiệm vụ khác. Trước đây, Mens từng cố gắng sử dụng một loại khí có tên là Terrazine để tạo ra một thế hệ Ghost cực mạnh, được fan Starcraft gọi là chơi đồ. Những chiến binh này được gọi là Spectre. Đây là một dự án bí mật vốn nằm trong Project Shadowplay. Nhưng sau khi thử nghiệm lên một vài Ghost thì kết quả lại phản tác dụng. Khí Terrazine coi bộ khá ngon, không thua gì thuốc lào, cho nên đa số Ghost bị ngáo hàng dẫn đến phát điên và mất kiểm soát. Mens buộc phải đóng cửa dự án và thủ tiêu những người có liên quan. Lúc này, một âm mưu nhằm chống lại Mens được lên kế hoạch. Một Ghost phản động tên là Jackson Howler đã thâm nhập vào dự án Shadowplay và trốn thoát. Một thời gian sau, ông ta trở thành lãnh đạo của tổ chức hoạt động đặc biệt Nova Squadron, mà đội này không liên quan gì tới bé Nova đâu nhé. Từ đó, Jackson đổi tên thành Cole Bennett và bắt đầu tìm cách sử dụng Terrazine nhằm gia tăng sức mạnh cho các Ghost đồng minh, bao gồm cả Gabriel Tost. Tác dụng phụ đầu tiên của Terrazine là sẽ khôi phục lại ký ức của người chơi đồ. Do đó, các Ghost được tiếp xúc với Terrazine đều nhớ lại những việc khủng khiếp họ đã làm dưới lệnh của Mens. Vì vậy, họ càng đồng lòng tìm cách đưa cả hoàng đế đầy dã tâm này ra trước công lý. Với sự hỗ trợ bí mật của quốc gia đối thủ, tổ chức bảo vệ Umochan, cuộc nổi dậy của các Spectre bắt đầu. Sau đó, Nova được lệnh truy quét một phiến quân nổi dậy trên hành tinh Altara, nhưng một nhà máy tại đó phát nổ và không hiểu tại sao lại khiến cho một đàn Zed tràn đến đây. Nova buộc phải làm việc với Nova Squadron và chỉ huy Jackson Howler để tiêu diệt bầy Zed. Vô tình, cô gặp lại người bạn cũ Malcolm Kelerchian, nhưng cô không hề nhận ra do bị xóa sạch ký ức. Malcolm đang truy tìm các nhóm Ghost đầu ngũ, bao gồm một đồng đội cũ của Nova tên là Kathum. Chính Thum đã cho phát nổ nhà máy lọc dầu, nhưng hóa ra nhà máy này đang bơm Terrazine. Nova vô tình tiếp xúc với chúng và khôi phục một phần ký ức, bao gồm các quãng thời gian tại Gutter và khi cô được Malcolm cứu. Sau đó, Nova vốn đã mạnh nay càng mạnh hơn nhờ hít Terrazine. Cô kết liễu một con dệt bằng sức mạnh mới này rồi bất tỉnh. Sau khi Nova được điều trị, Mens liên lạc và bảo rằng ông ta không hề ra lệnh cho cô điều tra Altara. Ông biết rằng có những kẻ đang thao túng các đặc vụ Ghost của ổng. Do đó, Nova phải nhổ tận gốc lũ này bằng mọi giá. Khi các Ghost của Mens điều tra Altara và phát hiện ra khí Terrazine, cũng là thời điểm thủ phủ Dominion, cung điện Corehouse, bị các Ghost phản bội được lãnh đạo bởi Tost chiếm lấy. Nova, Kelerchian và Jackson Howler vội vàng quay về bảo vệ Mens. Tuy nhiên, một số thành viên trong nhóm của Nova lại là Spectre, và một cuộc nổ súng lớn đã nổ ra. Cả hai bên đều chịu thương vong nặng nề. Tost nhận ra Nova và truyền Terrazine vào người cô để thuyết phục cô tham gia cùng mình. Mặc dù có lại đầy đủ ký ức, Nova vẫn tiếp tục trung thành với Mens.
và chiến đấu chống lại những Spectre, đẩy lui họ ra khỏi cung điện. Khi cuộc chiến kết thúc với phần thắng thuộc về phe Mance, Howler mới lộ mặt thật và bị Nova đâm chết. Cuộc nổi dậy của Spectre đã kết thúc, nhưng Thos đã trốn thoát được. Anh ta mang thi thể của Cathum đi cùng mình. Thos thề rằng anh sẽ hồi sinh chương trình Spectre và tiếp tục cuộc chiến chống lại Mance. Nova sau đó tiếp tục tận tụy phục vụ cho nền thống trị Dominion, nhưng cá nhân cô bắt đầu theo dõi và bắt giữ những Spectre còn sót lại, bao gồm cả vị truy tìm Raphael Thos. Cô đã tống được một số tên vào nhà tù New Folsom, nhà tù an ninh nhất tại Dominion. Tuy nhiên, vào năm 2504, Zed lại xâm lược Dominion và đại chiến thứ hai nổ ra. Thos đã tận dụng cơ hội này để liên minh với phiến quân Jim Raynor, người cũng đang tìm cách lật đổ Mance. Raynor giúp Thos thu thập các tinh thể thorium và therazine từ Thaudarim. Đây là hai nguyên liệu cần thiết để tạo ra những bóng ma mạnh mẽ nhưng không bị mất kiểm soát. Nova sau đó liên lạc với Raynor, giải thích cho anh ta rằng những Spectre này chỉ là mấy gã điên gây nguy hiểm cho mọi người. Raynor lúc này đứng giữa hai lựa chọn và anh quyết định đồng minh với Thos. Cả hai sẽ giải cứu các Spectre và hàng ngàn tù nhân chính trị khác ra khỏi nhà tù New Folsom. Những Spectre này trở thành đồng minh quan trọng của đội Raider do Raynor chỉ huy. Nhiều tháng sau, Nova được Hoàng đế Mance triệu tập một lần nữa để săn lùng Raynor và Sarah Kerrigan. Raynor lúc này đã tìm cách hợp tác với Valerian Mance, con trai của Arcturus, để giúp Kerrigan trở lại như trước. Nhưng Arcturus chỉ muốn Kerrigan và Raynor phải chết. Sau khi Mance có một trận chiến với đội Raider và lực lượng Dominion nổi dậy của con trai ông ta, Nova đã theo dấu con mồi đến tổ chức bảo hộ Umochan. Nova sau đó phá hủy cơ sở ẩn náu, dẫn đầu một lực lượng Dominion bắt giữ Kerrigan. Nhưng Kerrigan dễ dàng thoát được và trở lại với đội quân Zed của cô. Bất chấp việc mục tiêu chính trốn thoát, Nova cố gắng dồn Raynor vào chân tường và cắt bỏ đường rút lui, buộc anh ta phải quay trở về gặp Mance. Thế là Raynor bị giam giữ như con bài tẩy nếu Kerrigan trở lại. Nhưng mọi chuyện vẫn chưa ngã ngũ đối với nữ hoàng dao kéo Kerrigan. Vài tháng sau, Kerrigan một lần nữa lấy lại sức mạnh và dẫn đầu bầy Zed đi kiếm chuyện. Với sự giúp đỡ của Raynor và Valerian Mance, cô lật đổ và giết Arcturus, giúp Valerian Mance trở thành tân hoàng đế. Còn Nova, người thề nguyện trung thành với chính Dominion chứ không phải hoàng đế, cũng tận tâm phục vụ Valerian và cố gắng xây dựng lại một Dominion mới, công bằng hơn. Tuy nhiên, số phận lại khá ngược đãi đế quốc Dominion mới này khi Xel'Naga Amon trở lại, cùng một đội quân la giữa Protoss và Zed, cộng thêm các nhóm quân Protoss, những Zed hoang dã và một nhóm Terran có tên Mobius Corps. Đây là sự kiện trong phiên bản Legacy of the Void, khi Amon tấn công từ đế quốc Dominion sang đến Zed của Kerrigan lẫn người Protoss từ mọi phía để xóa sổ tất cả sự sống trong một cuộc chiến được gọi là End War. Sau khi cuộc chiến kết thúc và Amon bị tiêu diệt, vẫn còn đó bí mật đen tối rằng Valerian Mance chính là người đứng sau thành lập Mobius Foundation, tổ chức đã tạo ra các hybrid và những nô lệ vô tri của Amon. Nhưng sau khi Valerian lên ngôi hoàng đế, anh ta không còn để mắt đến tổ chức này nữa, cho nên nó mới bị tay chân của Amon sử dụng làm nơi sản xuất quân đội cho hắn. Do đó, Valerian không liên quan. Tuy nhiên, chính quyền bảo hộ Umochan lại đánh cắp được những thông tin về mối liên hệ giữa Valerian và Mobius. Đây chính là một vũ khí tiềm năng chống lại vị hoàng đế trẻ. Theo lệnh của Valerian, Nova xâm nhập vào The Keep, nơi chứa dữ liệu mật này. Cô dễ dàng vượt qua an ninh tại đây, nhưng tình cờ chạm mặt Shadow God, có thể xem như Ghost của người Umochan. Gã này nhận ra và buộc tội cô giết hại dân thường. Do bị xóa sạch ký ức, Nova không thể nhớ được. Cô quyết định giết Shadow God, lấy lại các tập tin và phá hủy The Keep. Nova trả lại hồ sơ cho Valerian, nhưng khi anh ta đặt câu hỏi liệu anh có nên chôn vùi nó hay không, Nova lại nói rằng quá khứ của chúng ta chính là thứ tạo nên con người chúng ta hiện tại. Mặc dù anh có thể chạy khỏi nó, anh cũng không bao giờ có thể xóa bỏ nó. Valerian nghĩ về điều này, trong khi Nova chuẩn bị tiến hành xóa sạch ký ức đau buồn bằng phẫu thuật. Ngay khi Nova chuẩn bị bước vào phòng mổ, cô thấy trên tin tức rằng Valerian đã công khai các tập tin về mối liên hệ của anh với Mobius. Cô nhận ra rằng mình cũng phải chấp nhận những ký ức đau buồn đã trải qua, cho nên quyết định không phẫu thuật nữa. Nhiều năm sau, khi các sự kiện trong Starcraft 2 Legacy of the Void kết thúc, Dominion đã phải đối mặt với một âm mưu khác từ bên trong. Một nữ tướng cấp cao của Dominion là Carolina Davis đã phanh phui rằng Valerian là đồng lõa giúp Kerrigan giết cha của anh.
Davis là người rất trung thành với Arcturus Mens, bởi vì bà đã phục vụ ông ta kể từ thời những đứa con của kho Hao. Davis đã sử dụng các mối liên hệ của mình để bí mật tạo ra một nhóm bán quân sự, gồm những người cùng chí hướng. Những người nghĩ rằng Dominion mới quá yếu ớt khi phải đối mặt với các mối đe dọa liên tục từ người ngoài hành tinh. Từ đó, họ thành lập tổ chức Defender Subman. Davis đã sử dụng cấp bậc của mình để ra lệnh cho Nova giúp đỡ các Defender. Họ yêu cầu cô và người đồng đội tên Stone đặt các thiết bị chống dệt trên khắp hành tinh Antia Pram. Lúc đầu, cả hai rất háo hức. Các Defender có vẻ thực sự muốn giúp Dominion mới. Tuy nhiên, họ sớm nhận ra những thiết bị này là bộ phát sai có tác dụng thu hút dệt đến, chứ không phải đuổi dệt đi. Cả hai tìm cách cảnh báo Dominion về âm mưu này, nhưng quân dệt bắt đầu tràn vào hành tinh, và Defender liền bắt giữ Nova và Stone. Chúng xóa sạch và sửa đổi ký ức của cả hai để khiến họ phải trung thành với Defender Subman. Trước khi bị xóa ký ức, Nova đã mã hóa được thông điệp: bạn đang nguy hiểm, chúng sẽ giết bạn. Trong vài tháng sau, Davis bắt đầu chiêu mộ và xóa sạch trí nhớ của những Ghost khác, đồng thời sử dụng Nova để thực hiện các hoạt động bí mật cho Defender. Phóng viên Michael Liberty bắt đầu điều tra sự mất tích của những Ghost này, đồng thời rò rỉ thông tin liên quan đến sự biến mất của Nova, Stone, Delta M-Block và một Ghost tên là Theodore Peace. Điều này đã khiến đô đốc Matthew Horner chú ý. Anh ta tuyên bố Nova là một kẻ phản bội sau khi phát hiện cô đã tự tay giết các nhân viên tình báo Dominion đang điều tra nhóm Defender. Sau một lần xóa sạch trí nhớ khác, Nova đã tìm cách để lại thông báo cho chính mình trên thiết bị che mặt. Nhờ vậy, cô dần nhận ra vấn đề trong mệnh lệnh và tìm cách giải cứu cho Stone, Delta và Peace. Các Defender cố gắng ngăn cản, nhưng Nova đã trốn thoát khỏi hành tinh. Tuy nhiên, những đồng đội của cô thì không may mắn bị bắt lại. Cô tìm đến gặp đô đốc Horner. Ông ta dĩ nhiên vẫn xem cô là kẻ phản bội, nhưng Nova lúc này không có chút ký ức nào về những hành động của cô ấy trong vài tháng qua. Ngay sau đó, một bầy dệt hoang dã do các Defender dụ đến tấn công. Nova giúp sức bảo vệ căn cứ của Horner, nhưng hạm đội của Defender Subman cũng đích thân tìm đến. Chúng yêu cầu quân Dominion rời đi và để lại Nova. Đương nhiên là Dominion từ chối và lợi dụng khung cảnh hỗn loạn để trốn thoát. Nova sau đó tìm đến Valerian Mens. Anh liền cho cô vào một đơn vị ưu tú gọi là lực lượng Covert Ops và một con tàu mới tên là Griffin. Hoàng đế ra lệnh cho cô điều tra các Defender và tìm hiểu lý do tại sao chúng bắt cóc cô, đồng thời cho chuyên gia vũ khí Raquel hỗ trợ Nova. Raquel đã cố gắng đảo ngược quá trình xóa ký ức bằng một thiết bị do anh tự chế. Thiết bị này dẫn họ đến thế giới quê hương Tarsonis của Nova. Cô tìm thấy một căn cứ Defender ẩn trong ký ức. Vượt qua hàng phòng thủ, Nova tìm đến phòng điều khiển và phát hiện các Defender đang thiết lập những cuộc tấn công của dệt hoang dã bằng những bộ phát sai. Thậm chí, chúng đã lên kế hoạch thu hút hàng triệu dệt đến hành tinh nghỉ dưỡng đông dân nhất của Tirador 9. Nova nhanh chóng đưa lực lượng của mình đến đó, nhưng đã quá muộn. Dân thường và những cảnh vệ Dominion đang bị áp đảo bởi số lượng dệt khổng lồ. Hạm đội Defender Subman cũng đến, hầu hết bao gồm những người không biết về âm mưu và thật sự muốn cứu các Terran tại đó. Nova sử dụng đội tàng hình của mình để giúp dọn sạch các tổ dệt xung quanh một sân vận động. Nhưng khi cô đang triển khai, Thaldarim và quân Protoss đã tấn công dưới sự chỉ huy của Chinara. Các Defender đột kích vào một trong những tiền đồn của Protoss và bỏ chạy, cố tình kích động người Thaldarim phản công để khiến người dân Dominion sợ hãi khi nhìn thấy mối đe dọa từ người ngoài hành tinh. Nova và Raquel biết rằng nếu Thaldarim tấn công Defender Subman, họ sẽ giết những thường dân mà cô đang bảo vệ. Vì thế, Nova đã phá hủy các máy phát điện che chắn cho tàu mẹ của Chinara, sau đó cử lực lượng của mình đi tiêu diệt nó. Điều này cho phép phe phòng thủ sơ tán nhiều dân thường hơn và tiêu diệt lũ dệt. Sự kiện trên Tirador 9 nhanh chóng trở thành một vấn đề nóng đối với Dominion. Nhiều cuộc bạo loạn nổ ra và nhiều người đề nghị Valerian thoái vị. Trong khi đó, Nova gặp được Hylo Alarak, lãnh đạo của người Thaldarim. Ông ta giải thích rằng ông muốn trả thù Defender Subman vì những tổn thất, và ông ta sẽ giúp Nova khôi phục hoàn toàn ký ức cho đồng đội của cô nếu như cô dẫn ông ta đến căn cứ đầu não của chúng. Alarak nói với Nova về một nguồn Terrazin trên hành tinh Chaban Minor, thứ có thể khôi phục toàn bộ ký ức bị mất. Nova chấp nhận thỏa thuận này và hạ cánh xuống hành tinh, nơi đang bị dệt kiểm soát, và cực khổ lấy được Terrazin. Cô chỉ sử dụng một lượng nhỏ Terrazin tại một thời điểm để giảm thiểu tác dụng phụ của chứng mất trí nhớ và ảo giác. Cô tìm cách khôi phục các hồ sơ nhiệm vụ từ Defenders và nhớ ra khuôn mặt của tên thủ lĩnh.
Carolina Davis. Nova giao những phát hiện này cho Valerian, nhưng vị hoàng đế yêu cầu cô không được giết Davis. Valerian nói rằng anh ta có một kế hoạch. Valerian liên lạc với Davis, tiết lộ việc mình sẽ thoái vị và sẽ công bố trong một bài phát biểu trên hành tinh quê hương của bà ta tại Vadona. Khi ấy, Nova xâm nhập vào dinh thự của Carolina bằng hệ thống cống ngầm, mở các khóa an ninh và tìm thấy Delta cùng Peace đang bị xóa trí nhớ. Sau đó, cô buộc phải chiến đấu với Stone. Do tác dụng của việc mất ký ức, anh chàng này tin rằng Nova là kẻ phản bội và cô buộc phải hạ gục đồng đội của mình. Tiếp theo, Nova bắt được Davis rồi đưa bà ta đến trước mặt Valerian. Anh liền công bố cho công chúng những bằng chứng Nova thu thập được và Davis sẽ phải ra tòa vì tội ác của mình. Nhưng ngay sau đó, Alarac và hạm đội Death Fleet của ông ta đột nhiên tấn công vào Dona, giết cả Defender, lính Dominion và dân thường. Lực lượng của Nova, Dominion và Defender cấp thấp, những người không biết gì về hành động của Davis, đã tập hợp lại với nhau để ngăn chặn Thaudarim. Trận chiến diễn ra vô cùng tàn khốc, nhưng Dominion kịp thời tập hợp được hạm đội chủ lực của họ, phản công lại Thaudarim bằng những tàu tuần dương Gorgon khổng lồ. Cuối cùng, Alarac và lực lượng của ông ta bị đẩy lui khỏi Vadona với thương vong lớn. Và không may trong cuộc hỗn loạn, Davis đã tập hợp những người trung thành với mình rồi trốn thoát. Nova lập tức lần theo dấu vết của Davis. Cô vẫn còn tức giận khi nhớ đến việc bị bà ta thao túng để giết hại thường dân. Sau đó, Valerian ra lệnh cho Nova bắt sống Davis, mặc kệ Nova nói rằng không thể vì họ từng thử một lần và thất bại. Cô theo dõi bà ta đến xưởng đóng tàu Serot bí mật, nơi bà ta kích hoạt một siêu vũ khí Dominion thử nghiệm tên là Santos. Nova cùng đội của mình tiêu diệt đám Defender còn sót lại và làm tê liệt Santos, nhưng Davis vẫn còn sống bên trong. Nova liền thâm nhập vào, quyết định bất chấp mệnh lệnh trực tiếp từ Valerian để giết chết Davis. Tuy sinh ra trong một gia đình quý gia tộc ở Tarsonis, nhưng Nova lại khá đồng cảm và giàu lòng trắc ẩn với mọi người, đặc biệt là những người thuộc tầng lớp thấp kém hơn. Tuy nhiên, sau khi trở thành một Ghost và trải qua vô số lần xóa sạch trí nhớ, tính cách của Nova trở nên lạnh lùng như trái tim Crush của tôi vậy. Dù phần lớn ký ức đã bị xóa, Nova vẫn thường bị tổn thương tâm lý bởi cái chết của gia đình cô, khiến cô gặp khó khăn trong việc hòa nhập với mọi người. Một cuộc khảo sát tâm lý của Nova được thực hiện bởi một Randler đã kết luận rằng Nova trung thành mãnh liệt với Dominion, mặc dù cô hơi bất tuân các nhiệm vụ và tự nhận định tình hình để đưa ra những quyết định mang tính cá nhân. Với lòng trung thành tận tụy, Nova là một báu vật của Dominion nói chung và cha con Mace nói riêng. Nắm giữ sức mạnh ngoại cảm hiếm có chỉ xếp sau mỗi Kerrigan, cùng khả năng chiến đấu được khổ luyện tại học viện. Nova là nhân vật quan trọng và cực kỳ lợi hại trong các nhiệm vụ đột nhập, thu thập tài liệu, giải cứu con tin và đánh du kích. Sức mạnh ngoại cảm trong Starcraft có thể là được dựa theo thần lực bên Star Wars, nhưng bá đạo hơn nhiều. Và anh em chắc cũng biết, những người sử dụng thần lực bên Star Wars như Jedi có thể một mình quẩy nát căn cứ địch. Họ có thể dịch chuyển đồ vật, bóp cổ kẻ địch từ xa, hay thậm chí phóng điện như The Sith. Tương tự như vậy, Nova cùng sức mạnh ngoại cảm cấp S của mình thường đột nhập căn cứ kẻ thù bằng khả năng tàng hình, rồi phá hủy nó từ bên trong. Ngoài ra, Nova còn đọc được suy nghĩ của mọi người, nhấc bổng kẻ thù và ném ra xa. Đặc biệt, kỹ năng My Plus độc quyền khiến cô trở nên vô cùng đáng sợ trên chiến trường. Dù sao thì, đây cũng là một nhân vật phụ được Blizzard cưng nhất từ trước đến nay. Không chỉ được búp sức mạnh cùng vẻ ngoài quyến rũ và một tựa game riêng nhưng đã chết trong thai nghén, Nova còn một phần chơi riêng trong Starcraft 2 tên là Nova Covert Ops. Đây là một campaign độc nhất vô nhị của riêng cô. Ngoài ra, Nova còn xuất hiện dưới vai trò một hero trong Hero of the Storm và có những easter egg trong World of Warcraft. Đó là tất cả những thông tin Maximon thu thập được về gái đẹp quốc dân Nova. Đừng quên subscribe cho Maximon nếu anh em cảm thấy thú vị và tham gia Discord để cùng nhau chém gió nhé. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.